Xin chào tất cả các anh chị. Sau đây chúng ta sẽ tiếp tục vào đề thi số 2 của bộ đề 600 câu hỏi thi sát hạch giấy phép lái xe. Câu hỏi số 1, làn đường là gì? Thì ở đây nó sẽ có 3 đáp án. Chúng ta sẽ học cách nào để chúng ta dễ nhớ, dễ hiểu nhất thì tôi sẽ hướng dẫn cho các anh chị đây ạ. Đáp án số 1 là một phần của đường xe chạy được chia theo chiều dọc của đường. Đáp án số 2 là một phần của đường xe chạy được chia theo chiều dọc của đường. Đáp án số 3 là một phần của đường xe chạy được chia theo chiều dọc của đường. Ba đáp án này giống nhau nhưng nó có sự khác nhau đây các anh chị. Thứ nhất, đó là câu số 1 đó là sử dụng cho xe chạy. Đáp án số 2 đó là có bề rộng đủ cho xe chạy an toàn, thì đáp án số 2 đúng. Đó là cái chữ có bề rộng đủ cho xe chạy an toàn. Còn đáp án số 3 có đủ bề rộng cho xe ô tô chạy an toàn. Như vậy chỉ có một xe ô tô chạy thôi thì không đúng. Vậy thì chúng ta sẽ chọn đáp án số 2 đó là có bề rộng đủ cho xe chạy an toàn. Tất cả các loại xe luôn được không ạ? Vậy thì đáp án số mấy đúng ạ? Đáp án số 2 đúng ạ. Rồi. Tiếp theo. Cuộc đua xe chỉ được thực hiện khi nào? Ở đây nó có 3 đáp án, 1 2 3. Thì cuộc đua xe chỉ được thực hiện khi được cơ quan có thẩm quyền cấp phép. Như vậy đáp án số 3 là được cơ quan có thẩm quyền cấp phép thì mới được thực hiện. Còn đáp án số 2 là được người dân ủng hộ thì không đúng. Đó. Rồi đáp án số 1 là diễn ra trên đường phố không có người qua lại là sai luôn. Như vậy cuộc đua các anh chị thấy là nhiều cuộc đua công thức 1 hay là cuộc đua xe như vậy thì phải được có thẩm quyền cấp phép. Đó, mới được. Như vậy đáp án số 3 đúng. Rồi, trong trường hợp đặc biệt để được lắp đặt sử dụng còi đèn khác thiết kế của nhà sản xuất đối với loại xe cơ giới, bạn phải đảm bảo yêu cầu nào dưới đây? Như vậy thì ở trong này nó có 4 đáp án. Nếu như chúng ta chọn đáp án 1, đáp án 1 nó nói là phải đảm bảo phụ tùng do đúng nhà sản xuất cung cấp thì không đúng. Đáp án 2 phải là xe đăng ký tại các tỉnh miền núi, cũng sai luôn. Đáp án số 3 phải được chấp thuận của cơ quan có thẩm quyền. Như vậy thì phải được chấp thuận thì các anh chị mới được lắp đặt sử dụng còi đèn khác với thiết kế của nhà sản xuất. Đó, như vậy chúng ta sẽ chọn ý số 3 là đúng. Còn ý số 4 là phải là xe hay hoạt động tại các khu vực địa hình phức tạp thì cũng sai. Vậy là đáp án số 3 đúng. Câu số 4, người ngồi trên xe mô tô 2 bánh, xe mô tô 3 bánh, xe gắn máy khi tham gia giao thông có được bám, kéo hoặc đẩy các phương tiện khác không? Các anh chị có thấy có được cái bám, kéo, đẩy hay không ạ? Không được đúng không ạ? Như vậy cái mẹo học của chúng ta ở đây là những cái đáp án nào có chữ không được phép chúng ta sẽ chọn vào. Đó. Như vậy trong 4 đáp án này chúng ta nhìn vào thấy có đáp án số 4 đó là không được phép. Đó. Bám là kéo, đẩy đó là sẽ không được ha các anh chị. Rồi. Câu tiếp theo, tại nơi có biển báo hiệu cố định lại có biển báo hiệu tạm thời thì người tham gia giao thông phải chấp hành hiệu lệnh của biển báo nào? Vậy thì ở đây nó có cố định có tạm thời thì chúng ta phải chọn biển tạm thời. Cái này dễ đúng không ạ? Vừa có cố định vừa có tạm thời thì chúng ta phải chấp hành theo biển tạm thời. Rồi, câu tiếp theo câu số 6, người lái xe phải làm gì khi điều khiển xe vào đường cao tốc? Bây giờ muốn vào đường cao tốc thì các chị chọn này, đáp án số 1 nó nói là phải có tín hiệu xin vào và phải nhường đường cho xe đang chạy. Đáp án số 1 là đúng nè. Phải có tín hiệu xin nhanh vào mà mình phải nhường cho xe sau chạy từ sau này chạy tới, được không ạ? Đáp án 1 đúng. Còn đáp án số 2 nó nói là phải có tín hiệu xin vào và phải nhanh chóng vượt xe đang chạy trên đường. Thì chúng ta sẽ chọn đáp án mấy ạ? Đáp án số 1 là đúng. Người có giấy phép lái xe hạng B2 được điều khiển loại xe nào? Ở đây nó có 3 đáp án. Đáp án 1 là xe ô tô chở người trên 9 chỗ ngồi. Hạng B2 mà chở người trên 9 chỗ ngồi là sai, được không ạ? Đáp án số 2 là xe ô tô chở người đến 9 chỗ ngồi. Như vậy chúng ta sẽ chọn đáp án là đến 9 chỗ ngồi. Còn đáp án số 3 là xe ô tô chở người từ 10 đến 30 chỗ ngồi là sai nha các anh chị. Các anh chị quan sát là hạng B2 và hạng C đều là chở người đến 9 chỗ ngồi chứ không có chở trên 9 chỗ ngồi. 9 chỗ ngồi trên 9 chỗ ngồi là hạng D, được không ạ? Như vậy trên 9 chỗ ngồi là sai, đến 9 chỗ ngồi thôi, vì đáp án số 2 là đúng, được chưa ạ? Còn 10 đến 30 chỗ ngồi cũng là hạng D. Rồi. Trên đường cao tốc, người lái xe xử lý như thế nào khi vượt quá lối ra của đường định rẽ? Bây giờ các anh chị đang chạy trên đường, khi mà các anh chị muốn tới ngã ba, các anh chị muốn rẽ ra, nhưng mà bây giờ lỡ chạy quá rồi thì chúng ta phải làm sao ạ? Chúng ta phải tiếp tục chạy đến lối ra tiếp theo. Trên đường cao tốc là phải tiếp tục chạy, chứ các anh chị không được quay đầu xe lại, các anh chị cũng không được lùi xe lại. Như vậy thì đáp án đúng của chúng ta đó là đáp án số 3, tiếp tục chạy đến lối ra tiếp theo. Khi tham gia giao thông trên đoạn đường không có biển báo cự ly tối thiểu giữa hai xe, với điều kiện mặt đường khô ráo, xe cơ giới đang chạy tốc độ trên 80 km/h đến 100 km/h
thì người lái xe phải duy trì khoảng cách an toàn với xe chạy phía trước tối thiểu là bao nhiêu. Có nghĩa là hai xe chạy tốc độ từ 80 đến 100 thì khoảng cách giữa hai xe đó là bao nhiêu. Ở đây nó có 3 đáp án: 35m, 55m, 70m. Thì chúng ta sẽ chọn là 70m, được không ạ? Rồi chúng ta sẽ chọn vào đáp án số 3. Ở những nơi nào dưới đây người lái xe không được lùi xe? Người ta hỏi là người lái xe không được lùi nha các anh chị. Vậy chúng ta phải để ý nè. Đáp án số 1 là ở khu vực cho phép đổ xe. Ở nơi mà đổ xe thì chúng ta được phép lùi xe, được không ạ? Chúng ta đổ lại chúng ta được phép lùi xe. Còn ý số 2 là nơi đường bộ giao nhau không cùng mức với đường sắt thì chúng ta cũng được lùi xe, được không ạ? Vì giao nhau với đường không cùng mức với đường sắt. Còn đáp án số 3 là nơi tầm nhìn bị che khuất, có nghĩa là tầm nhìn mà bị che khuất rồi trong hầm đường bộ, đường cao tốc thì chúng ta không được lùi xe. Cái này là đáp án số 3 là đúng, được chưa ạ? Rồi. Khi đèn tín hiệu tại các nút giao thông, khi đèn tín hiệu tại các nút giao đường bộ hiển thị vàng nhấp nháy, người điều khiển phương tiện giao thông phải chấp hành như thế nào là đúng quy tắc giao thông? Thì ý 1 là giảm tốc độ, chú ý quan sát nhường đường. Ý 2 là phải dừng lại trước nút giao thông, nút giao. Ý số 3 là tăng tốc rồi vượt qua nút giao. Thì chúng ta phải chọn là giảm tốc độ, được không ạ? Đáp án số 1 đúng. Người lái xe khách phải chấp hành những quy định nào dưới đây? Người lái xe khách phải chấp hành quy định. Ý số 1 nó nói là đón trả khách đúng nơi quy định. Người lái xe khách phải chấp hành đó là phải đón trả khách đúng nơi quy định là đúng rồi nè. Rồi ý số 2 là không chở hàng nguy hiểm, hàng có mùi hôi thối. Như vậy đáp án số 1 và số 2 là đều đúng hết, được không ạ? Đáp án số 3 chở hành khách trên mui là sai. Và đáp án số 4 là cả ý 1 và 2. Như vậy luật mới bây giờ chúng ta chỉ chọn một đáp án thôi, không có như là lúc trước là 450 câu chúng ta chọn 2 đáp án. Như vậy thì đáp án số 4 này nó gồm có ý 1 và 2 thì chúng ta sẽ chọn vào đáp án số 4 này, được không ạ? Rồi. Việc vận chuyển hàng hóa bằng xe ô tô phải chấp hành các quy định nào dưới đây? Chấp hành quy định thứ nhất đó là hàng vận chuyển trên xe phải được xếp đặt gọn gàng. Đó. Và ý số 2 là khi vận chuyển hàng rời phải được che đậy, không để nó rơi vãi ra ngoài đường. Như vậy hai đáp án này cùng đúng. Đúng luôn thì đáp án số 3 nó trả lời ý 1 và 2, chúng ta sẽ chọn vào ý số 3 này. Câu tiếp theo, khi điều khiển ô tô gặp mưa to sương mù, người lái xe làm gì để đảm bảo an toàn? Khi mà gặp mưa to sương mù thì mình phải bật đèn gần và đèn vàng. Ý số 1 trả lời đúng nè, bật đèn gần và đèn vàng. Điều khiển gạt nước, đó, điều khiển ô tô đi với tốc độ chậm. Ý số 1 này là đúng. Còn ý số 2 đó là bật đèn chiếu xa, đèn vàng là sai nha các anh chị, phải bật đèn gần, được chưa ạ? Còn ý số 3 đó là tăng tốc độ, bật đèn pha cũng sai luôn. Như vậy đáp án đúng của chúng ta đó là đáp án số 1. Khi xảy ra tai nạn giao thông, có người bị thương nghiêm trọng, người lái xe và người có mặt tại hiện trường vụ tai nạn phải thực hiện các công việc gì? Khi xảy ra tai nạn giao thông thì ý 1, ý 2, ý 3 chúng ta sẽ nhìn nha. Ý 1 đó là thực hiện sơ cứu ban đầu trong trường hợp khẩn cấp, rồi thông báo vụ tai nạn đến cơ quan thi hành pháp luật biết. Như vậy đáp án số 1 này là đúng. Còn đáp án số 2 nó sai. Đáp án số 2 nó nói là nhanh chóng lái xe gây tai nạn hoặc đi nhờ người khác để ra khỏi hiện trường là sai. Khi mà xe gây tai nạn phải để cảnh sát đến để đo đạc, chứ các anh chị không được di dời xe ra chỗ khác, được không ạ? Như vậy trong trường hợp này đáp án 3 là sai nha, đáp án 2 cũng sai, đáp án 1 là đáp án chính xác. Khi điều khiển xe trên đường vòng, người lái xe cần làm gì để đảm bảo an toàn? Trên đường vòng thì đáp án số 1 đó là quan sát cẩn thận các chướng ngại vật, báo hiệu bằng còi đèn và giảm tốc độ. Ý số 1 đó là đáp án đúng. Còn đáp án số 2 là quan sát cẩn thận các chướng ngại vật, cũng báo hiệu bằng đèn còi nhưng mà lại tăng tốc độ. Như vậy thì trên đường vòng chúng ta phải giảm tốc độ mới đúng. Các anh chị để ý vào cái chữ giảm tốc độ này, được chưa ạ? Thì đáp án số 1 đúng. Khi động cơ đã khởi động, bản đồng hồ xuất hiện ký hiệu như hình vẽ dưới đây, báo hiệu tình trạng như thế nào của xe ô tô? Thì các anh chị nhìn thấy cái hình này là người dây cài dây an toàn đó, thấy không ạ? Như vậy thì lái xe và người ghế trước chưa cài dây an toàn thì nó sẽ báo hiệu cái hình này. Đó, các anh chị lái xe các anh chị sẽ để thấy, nếu mình chưa cài cái dây an toàn vào thì nó sẽ báo hiệu hình này lên để mình cài dây an toàn, được chưa ạ? Rồi. Câu 18, điều khiển xe ô tô trong khu vực đông dân cư thì cần lưu ý những điểm gì dưới đây? Trong khu vực đông dân cư thì đáp án 1 trả lời nè, giảm tốc độ đến mức an toàn. Quan sát nhường đường, đáp án số 1 là nhường đường cho người đi bộ, đáp án số 1 là đúng. Đáp án số 2 là đi đúng làn đường quy định, chỉ được chuyển làn đường ở những nơi người ta cho phép. Như vậy hai đáp án này cùng đúng luôn. Thì đáp án số 3 nó trả lời ý 1 và 2, chúng ta phải chọn vào ý số 3, được chưa ạ? Ở đây là điểm nó khác so với lại lúc cái đề 450 trước đây tôi đã nói, đó là trước đây các chị phải chọn tới hai đáp án. Ví dụ chọn 1 cũng sai, chọn 2
cũng sai, mình phải chọn 1 và 2. Nhưng bây giờ đối với cái lực mới này là chúng ta chỉ chọn một đáp án thôi, thì đáp án số 3 nó gồm cả ý 1 và ý 2 thì chúng ta phải vào đáp án đó, được chưa? Rồi, câu 19, chủ phương tiện cơ giới đường bộ có được tự ý thay đổi màu sơn, nhãn hiệu hoặc các đặc tính kỹ thuật của phương tiện so với chứng nhận đăng ký xe hay không? Thì chắc chắn là không được phép rồi, đúng không ạ? Vậy đáp án các chị sẽ nói đáp án nào đúng ạ? Không được phép, nó là nằm ngay câu số 2 này. Rồi, hãy nêu công dụng của động cơ ô tô. Ở động cơ ô tô thì đáp án số 1 nè, khi làm việc nhiệt năng được biến đổi thành cơ năng. Đáp án số 2 là khi làm việc cơ năng được biến đổi thành nhiệt năng. Các chị để thấy là nó có sự khác nhau đúng không ạ? Một cái là từ nhiệt chuyển thành cơ năng, cái thứ hai là từ cơ năng chuyển thành nhiệt năng. Và đáp án số 3 là cả ý 1 và 2. Như vậy ý số 3 này là sai nha các anh chị. Các anh chị chỉ được chọn 1 hoặc là 2 thôi. Vậy thì đáp án nào đúng? Đáp án số 1 là đúng nha. Khi làm việc nhiệt năng được biến đổi thành cơ năng. Có nghĩa là các anh chị hiểu như thế này nè, các anh chị leo lên xe, các anh chị đề máy nổ, nhiệt năng là nó nổ đó, rồi được biến đổi thành cơ năng là xe nó mới chạy. Như vậy thì nhiệt thành cơ nó mới đúng. Còn đáp án số 2 nó trả lời là cơ năng, xe chạy rồi nó mới nổ là sai, đúng không ạ? Nó ngược lại. Như vậy chúng ta sẽ chọn vào đáp án số 1 nha. Khi túi khí được trang bị trên xe ô tô có tác dụng gì? Có tác dụng ý 1 là giữ chặt người lái và hành khách trên ghế ngồi. Ý 2 giảm khả năng va đập của một số bộ phận cơ thể quan trọng đối với vật thể trong xe. Đáp án số 3 hấp thụ một phần lực va đập lên người lái và hành khách. Như vậy đáp án số 2 và 3 đều đúng. Như vậy câu số 4 này trả lời là cả ý 2 và 3. Chúng ta phải chọn vào ý số 4. Rồi, biển nào báo hiệu sắp đến chỗ giao nhau giữa đường bộ và đường sắt? Sắp đến chỗ giao nhau giữa đường bộ và đường sắt thì chúng ta sẽ nhìn thấy biển 1 là sắp đến chỗ giao nhau giữa đường bộ và đường sắt. Đáp án số 2 là giao nhau với đường gì ạ? Đường này là đường không ưu tiên, nó sẽ giao nhau với đường ưu tiên, báo hiệu giao nhau với đường ưu tiên. Còn bên biển số 3 là giao nhau với đường tàu điện, được không ạ? Tàu điện. Rồi, như vậy là biển số 1, ý số 1. Chứ 1 và 3 là sai nha các anh chị. Nhiều người chọn đáp án số 4 là sai đó. Rồi, biển nào báo hiệu phải giảm tốc độ, nhường đường cho xe cơ giới đi ngược chiều qua đường hẹp? Như vậy thì biển số 1 là biển đường hai chiều, báo hiệu đường hai chiều. Biển số 2 là biển giảm tốc độ, báo hiệu giảm tốc độ, nhường đường qua đường hẹp. Biển số 3 là biển chỉ dẫn được ưu tiên qua đường hẹp. Vậy câu này người ta hỏi là biển nào báo hiệu giảm tốc độ, nhường đường cho xe cơ giới đi ngược chiều qua đường hẹp? Như vậy là biển số 2. Rồi, khi gặp biển nào thì xe được rẽ trái? Rồi, biển số 1 là cấm xe rẽ trái, được không ạ? Biển số 2 là cấm xe quay đầu, nhưng mà là được rẽ trái. Vậy người ta hỏi là gặp biển nào thì xe được rẽ trái? Vậy biển số mấy ạ? Biển số 2. Được chưa? Rồi, khi gặp biển nào thì xe ưu tiên theo luật định vẫn phải dừng lại. Xe ưu tiên theo luật định vẫn phải dừng lại. Như vậy thì biển số 1 là biển cấm tất cả các loại xe cơ giới đi vào, nhưng mà trừ xe ưu tiên theo luật định. Có nghĩa là xe ưu tiên theo luật định khi gặp biển số 1 thì vẫn được đi vào. Ví dụ như xe công an, đúng không? Xe là xe chữa cháy nè, rồi quân sự, công an, rồi cứu thương, là những loại xe mà ưu tiên theo luật định thì được ưu tiên đi vào. Rồi, biển số 2 là biển stop, là nó cấm tất cả các loại xe luôn, kể cả xe ưu tiên. Công an, quân sự, cứu thương, chữa cháy thì bị cấm hết, được không ạ? Biển số 3 là biển cấm đi ngược chiều, là những cái xe khác không được đi vào ngược chiều, nhưng mà xe ưu tiên thì được đi vào. Rồi, vậy bây giờ người ta hỏi là khi gặp biển nào thì xe ưu tiên theo luật định vẫn phải dừng lại. Vậy là biển số 2, thấy không ạ? Biển số 2 là phải dừng lại hết. Rồi, khi đến chỗ giao nhau gặp biển nào thì người lái xe không được cho xe đi thẳng, phải rẽ sang hướng khác. Có nghĩa là khi gặp biển nào thì ở đây tôi sẽ hướng dẫn các anh chị một cái mẹo học cho nó nhanh. Cái này là trong 450 câu lý thuyết nó cũng giống như vậy luôn. Như vậy cái đề 600 câu này chúng ta cũng áp dụng như vậy. Nó sẽ có 5 câu như thế này về biển báo. Biển số 1 này chúng ta thấy là biển này là biển hiệu lệnh cho cái xe phải rẽ trái. Rồi, biển số 2 là hiệu lệnh rẽ trái hoặc rẽ phải chứ không được đi thẳng, được chưa? Biển số 3 là hiệu lệnh đi thẳng hoặc là rẽ phải chứ không được rẽ trái. Đó là ý nghĩa của nó, cái biển hiệu lệnh này. Nhưng chúng ta học cái mẹo để cho chúng ta dễ nhớ. Thì các anh chị chỉ cần nhìn thấy có 3 biển xanh tròn này, được chưa? Ở trên này nó có nhiều chữ, đó, nó có nhiều hình chữ như thế này, thì các anh chị cứ chọn ý số 3 là nó sẽ đúng. Rồi, nhưng nếu như mà nó chỉ có một cái hàng chữ thôi, ngắn thôi, thì chúng ta sẽ chọn ý số 1. Rồi, đề tiếp theo tôi sẽ hướng dẫn các anh chị thấy cái sự khác nhau này, được không ạ? Rồi, chúng ta sẽ nhìn thấy vào cái biển ý số 3 là chúng ta sẽ chọn ý số, được không ạ? Biển 1 và 2 là ý số 3 này. Đó. Sau cái này tôi sẽ tóm tắt những cái mẹo
để hướng dẫn cho các anh chị dễ hiểu hơn. Ở đây chúng ta sẽ làm trực tiếp trên cái bộ đề này, nhưng mà lần sau tôi sẽ hướng dẫn cái mẹo cho các anh chị. Rồi, biển này có ý nghĩa gì? Biển này là biển cấm, cấm dừng và cấm đổ luôn. Cấm dừng xe, cấm đổ xe về hướng bên phải. Như vậy khi chúng ta chạy xe mà chúng ta thấy cái biển này, chúng ta phải cấm dừng và cấm đổ. Dừng cũng không được mà đổ cũng không được luôn. Vậy thì đáp án số 1 đó là cấm dừng xe về bên trái là sai. Đáp án số 2 mới đúng. Cấm đổ xe và cấm dừng xe theo hướng bên phải, các anh chị thấy không ạ? Như vậy thì cấm đổ và cấm dừng luôn. Còn ý số 3 là được phép đổ xe là sai. Chúng ta sẽ chọn ý số 2 là đúng. Biển này có ý nghĩa gì? Rồi, với lại thì chúng ta thấy cái chữ ở đây này để là thành phố Trung Lương, đúng không ạ? Thành phố Hồ Chí Minh rồi Trung Lương như là cao tốc. Như vậy chúng ta nhìn thấy là cái tốc độ của nó là hạn chế tốc độ là 100 mà tối thiểu của nó là 60. Có nghĩa là khi mà chạy vào đây chúng ta chạy tốc độ tối thiểu là từ 60 mà chúng ta không được chạy quá 100. Được chưa? Đó ý nghĩa của nó. Vậy bây giờ người ta hỏi ý nghĩa gì đây? Thì đây ý số 1 nó trở lại là bắt đầu đường cao tốc. Rồi, ý số 2 là chỉ dẫn địa giới đường cao tốc, chiều dài đường cao tốc. Ý số 3 tên và ký hiệu đường cao tốc, tốc độ tối đa và tối thiểu khi di chuyển trên đường cao tốc. Như vậy ý 1 đó là bắt đầu đường cao tốc cũng đúng, mà ý số 3 là tên và ký hiệu đường cao tốc cũng đúng luôn. Như vậy đáp án số 4 là đúng, được không ạ? Cả ý 1 và 3. Biển nào chỉ dẫn tên đường trên các tuyến đường đối ngoại? Rồi, tên đường là cái chữ AH112. Đó. Rồi, biển số 3 này được không ạ? Biển số 3 là tuyến đường đối ngoại, được chưa? Biển số 3. Gặp biển nào thì xe lam, xe xích lô máy được phép đi vào. Rồi, như vậy thì biển số 1 là cấm xe lam, xe xích lô, được không ạ? Biển số 2 là biển cấm xe máy, xe xích lô máy. Còn biển số 3 này là biển cấm xe xích lô, được chưa ạ? Vậy thì người ta hỏi là khi gặp biển nào thì xe lam, xe xích lô máy được phép đi vào. Xe lam là biển số mấy ạ? Có nghĩa là biển số 3 này là nó cấm xe xích lô, được chưa ạ? Vậy thì xích lô máy được đi vào và xe lam được đi vào. Đáp án đúng của chúng ta đó là biển số 3 nha các anh chị. Các anh chị hiểu cái này không ạ? Rồi, câu tiếp theo, biển nào sau đây là biển lề đường nguy hiểm? Đó, biển lề đường nguy hiểm đó là biển số 2. Số 2 nha các anh chị, biển lề đường nguy hiểm. Rồi, khi gặp vạch kẻ đường nào các xe được phép đè vạch. Khi mà chạy trên đường đó các anh chị để ý nha, chạy trên đường nếu như chúng ta thấy cái biển số 1 là đường Đức Quảng đó, cái vạch đường là Đức Quảng, vạch 3 là Đức Quảng thì các anh chị sẽ được vượt xe qua, bánh xe đè lên vạch được. Nhưng mà vạch số 2 thì các anh chị không được đè lên, nếu như các anh chị đè lên là các anh chị bị phạt. Rồi, vậy thì 1 và 3 đáp án số mấy đúng không ạ? Đáp án số 4. Câu tiếp theo, biển nào báo hiệu gần đến đoạn đường thường có trẻ em đi ngang qua? Rồi, vậy là biển số 1 là báo hiệu, có nghĩa là người đi bộ, báo hiệu người đi bộ, sắp tới phía trước có người đi bộ. Biển số 2 đó là báo hiệu đoạn đường có trẻ em đi ngang qua. Biển số 3 là báo hiệu là phía trước có xe đạp, đúng không ạ? Nguy hiểm có xe đạp phía trước. Như vậy chúng ta sẽ chọn biển số 2. Rồi, biển số 2, ý số 2 luôn. Xe nào phải nhường đường đi cuối cùng qua nơi giao nhau này? Như vậy chúng ta sẽ nhìn thấy biển ưu tiên nằm trên đường của xe con. Xe con sẽ đi trước, được không ạ? Tiếp theo là xe tải, xe tải nó quẹo phải, còn xe của bạn là rẽ trái. Xe khách là xe rẽ trái. Như vậy thì xe khách sẽ là xe đi cuối cùng qua nơi giao nhau này. Chúng ta sẽ chọn ý số 1. Theo hướng mũi tên những hướng nào ô tô con không được phép đi? Cái biển này các anh chị phải để ý kỹ một tí ha, cái này nó khác với lại 450 câu trước đây. Đây, ví dụ biển số 1 có nghĩa là hướng 1. Trong cái này nó có 4 hướng, hướng 1, 2, 3, 4 thì người ta hỏi là những hướng nào ô tô không được phép đi. Đối với luật cũ thì đó là cấm rẽ trái là cấm luôn quay đầu xe, có nghĩa là nó cấm hướng 2 và hướng 3 này. Chúng ta sẽ chọn vào đáp án số 4. Nhưng luật mới này bây giờ nó khác một điểm, đó là cái biển này biển cấm xe rẽ trái thì nó chỉ cấm xe rẽ trái thôi, nhưng mà nó lại được quay đầu nha các anh chị. Nếu trong cái hình này mà các anh chị thấy là xe cấm rẽ trái mà nó có cái hình xe con này luôn, có nghĩa là nó vừa cấm rẽ trái mà nó vừa cấm luôn quay đầu. Đối với một cái hình biển như này, có nghĩa là cấm rẽ trái mà có hình xe con trong đó nữa, thì cấm rẽ trái và cấm luôn quay xe, được chưa ạ? Nhưng hình này nó không có hình xe con, nó chỉ để cấm rẽ trái, vậy thì mình sẽ được quay đầu lại. Vậy đáp án đúng của chúng ta đó là chúng ta đi được 1, 2 và 4. Còn hướng mà không được đi đó là hướng số 3, được chưa ạ? Vậy người ta hỏi là những hướng nào ô tô không được đi? Vậy là chỉ có hướng 3 thôi. Thì đáp án số mấy đúng ạ? Đáp án số 2 đúng. Câu này các anh chị hiểu không ạ? Rồi. Xe nào vi phạm quy tắc giao thông? Rồi cái hình này, xe vi phạm quy tắc giao thông là xe con.
nó quay đầu lại là thấy không ạ? Nó đè lên cái vạch màu vàng này các anh chị thấy không ạ? Như vậy thì chỉ có xe con vi phạm, còn xe mô tô vượt bên trái là đúng. Đó, chúng ta sẽ chọn ý số 3 xe con vi phạm. Các anh chị cứ để comment bên dưới ha, những cái nào mà các anh chị thắc mắc, những con nào thắc mắc các anh chị cứ để comment bên dưới thì tôi sẽ hướng dẫn lại cho các anh chị cái phần đó, tôi sẽ trả lời những câu hỏi đó cho các anh chị, được không ạ? Rồi, xe con quay đầu đi ngược lại như hình vẽ dưới có vi phạm quy tắc giao thông không? Thì chắc chắn là vi phạm, thấy không ạ? Xe chạy lên quay đầu lại như thế là vi phạm. Người lái xe được dừng xe vị trí nào là đúng quy tắc giao thông? Thì cái biển này là biển cấm đổ xe nhưng mà được phép dừng. Nhưng người ta hỏi là dừng ở vị trí nào đúng? Dừng ở B và C là đúng, còn ở A là ngược đường, thấy không ạ? A là dừng bên trái, còn B, C là dừng bên phải, dừng bên phải là đúng. Vậy là đáp án số 3 đúng. Bạn xử lý như thế nào trong trường hợp này? Mình xe tải đi thẳng qua, xe đạp đi thẳng. Bây giờ chúng ta quẹo phải thì chúng ta phải làm như thế nào đây? Có một đó là tăng tốc, tăng tốc độ để phải trước. Rồi có hai là giảm tốc độ, câu 3 là tăng tốc độ, thì chúng ta phải chọn là giảm tốc độ, được chưa ạ? Rồi, bạn xử lý như thế nào trong trường hợp này? Vậy thì câu 1 đó là tăng tốc độ đi qua vạch người đi bộ sang đường để người đi bộ sang đường sau. Rồi câu 2 là giảm tốc độ đi qua vạch người đi bộ sang đường để người đi bộ sang đường sau. Đáp án 3, giảm tốc độ để người đi bộ sang đường trước, sau đó cho xe đi qua vạch đường người đi bộ. Xin lỗi, sau đó cho xe đi qua vạch người đi bộ sang đường. Thì chúng ta chọn đáp án nào đúng ạ? 1, 2 hay là 3 ạ? Rồi, đáp án đúng của chúng ta đó là giảm tốc độ đi qua vạch người đi bộ sang đường trước, sau đó cho xe đi qua vạch người đi bộ sang đường. Vậy đáp án đúng của chúng ta đó là đáp án số 3. Được chưa ạ? Rồi, 40/40. Cảm ơn các anh chị đã quan tâm theo dõi. Và các anh chị nhớ là đăng ký kênh để được xem những video tiếp theo. Cảm ơn các anh chị đã quan tâm theo dõi. Xin chào và hẹn gặp lại.